mặt trời đỏ rực như một quả cầu lửa khổng lồ đang lặn xuống phía trời tây màn đêm dần buông mặt biển tối sẫm chất chứa vẻ bí ẩn ngàn đời những ngư dân đã chuẩn bị kỹ càng cho đoàn thuyền đánh cá ra khơi tiếng hát tiếng hò quen thuộc cất lên cùng cánh buồm căng phồng ngọn gió mát lành ca ngợi biển cả hào phóng đã ban cho con người bao nhiêu là cá những luồng cá bạc cá thu giống như hàng triệu con thoi vun vút lao nhanh dệt nên muôn luồng sáng cá ơi hãy đến dệt lưới ta cho lưới nặng khoang đầy cho cuộc sống ấm no hạnh phúc bài ca gọi cá quen thuộc được điểm nhịp bằng tiếng gõ mạn thuyền giòn giã rộn ràng vang xa trên mặt đại dương mênh mông lấp lánh ánh trăng Cảm ơn biển cả đã nuôi dưỡng con người tự ngàn đời nay, đêm đã qua. Bầu trời đang dạng, từng đoàn ngư dân hối hả kéo những chùm lưới nặng đầy những cá. Vảy bạc, đuôi vàng lóe dạng đông, đổ vào khoang thuyền, những tấm lưới được xếp gọn trên mui. Mặt trời lên, ánh bình minh rực rỡ rát vàng trên mặt biển mênh mông. Lòng người vui phơi phới trước một chuyến ra khơi thắng lợi ngư dân lại cất cao tiếng hát những cánh buồm no gió phồng căng đẩy đoàn thuyền chạy phăng phăng như chạy đua cùng mặt trời cảnh mặt trời mọc trên biển thật huy hoàng lộng lẫy mỗi mắt cá trong veo cũng là một mặt trời nhỏ xíu lóng lánh nắng mai